Xin chào tất cả các bạn. Thì như đã hứa hẹn cái đây mấy hôm rồi, thì hôm nay tôi sẽ cho các bạn một cái bài đánh giá chi tiết tất cả những cái cảm nhận suy nghĩ của tôi về cái chiếc Mavic 2 Pro. Sản phẩm này thì tôi đã sử dụng được khoảng tầm gần 1 tháng nay rồi, 3-4 tuần rồi. Thế nhưng mà mấy hôm nay thì tôi cũng không có thời gian nhiều, đợt này tôi cũng đang bận nhiều việc, nên là đến hôm nay tôi mới có cái bài đánh giá chi tiết về sản phẩm này được. Thì thời gian nó rất là hạn hẹp, tôi cũng không có thời gian để bay thử nhiều cũng như là quay chụp được nhiều clip, làm một clip mẫu, camera mẫu. Thế nhưng mà các bạn có thể xem những cái bài đánh giá về chiếc camera, so sánh cái camera của cái Mavic 2 Pro này với các cái sản phẩm như là chiếc Phantom 4 Pro hoặc là chiếc Mavic Pro trước đây. Thì tôi đã có hai cái clip so sánh cái chất lượng camera của Mavic 2 Pro với hai sản phẩm đó, và tôi sẽ để link của hai cái video clip đó ở phía dưới phần description. Bạn nào quan tâm về chất lượng camera thì có thể xem ở trong phần ở dưới đây. Clip này tôi sẽ không đánh giá lại về chất lượng camera nữa, mà tôi sẽ chỉ nói qua về các cái tính năng bay cũng như là các cái đánh giá chi tiết của tôi về cái cảm nhận yêu ghét của tôi về cái sản phẩm này. Thế thì như các bạn đã biết thì trước đây tôi sử dụng cái Phantom 4 Pro, và khi mà cái Mavic 2 Pro này nó ra thì tôi rất là háo hức, bởi vì nó giống như một chiếc Phantom 4 Pro thu nhỏ. Tôi rất là hài lòng với chất lượng camera của Phantom 4 Pro. Tuy nhiên là cái kích thước của máy nó làm cho cái việc mang máy đi mang máy lại đôi khi nó gặp nhiều khó khăn. Các bạn có thể biết là cái hộp của Phantom 4 Pro thì nó to, rất là to, nó như một cái ba lô ấy. Tôi có một cái túi đeo, tôi cho vào hộp xốp theo máy đấy, thì nó trở thành coi như là một cái ba lô. Trọng lượng của nó thì không lớn lắm, nó vào khoảng độ 4-5 cân thôi, đeo cũng vẫn khoảng 4 cân, 3-4 cân, đeo nó cũng rất là thoải mái. Tuy nhiên là nó bị rất là vướng víu khi mà tôi mang đi mang lại. Ví dụ đi máy bay chẳng hạn, thì coi như mang con Phantom 4 Pro đó là hết, không mang được thêm cái gì theo cả. Thì đó là một trong những cái điểm mà tôi cảm thấy là cần phải cải thiện Phantom 4 Pro. Và khi mà chiếc Mavic 2 Pro này nó ra mắt thì tôi rất là hào hứng, và tôi đã phải tìm mua ngay cái sản phẩm này. Các bạn có thể nhìn thấy là trong một cái chiếc hộp nhỏ gọn như thế này, với cái kích thước như này, nhưng mà tôi có thể mang được một chiếc máy bay điều khiển, sạc dự phòng, sạc ô tô này, sạc cái củ sạc này, cộng với 3 viên pin. Nói chung là tôi có thể mang tất cả những cái đồ mà tôi thường hay mang của chiếc Phantom 4 Pro ở trong một cái túi, nó chỉ nhỏ bằng 1/5, 1/6 của cái hộp Phantom 4 Pro trước đây thôi. Và nếu tôi đi máy bay, tôi có thể xách một túi này, tôi xách thêm một cái túi quần áo nữa, tôi không phải mua thêm hành lý. Đó là một trong những cái điểm mà tôi cảm thấy là chiếc Mavic 2 Pro nó vượt trội hoàn toàn so với chiếc Phantom 4 Pro. Thế thì riêng cái lợi thế về kích thước này thì dù cho là chất lượng camera hy sinh một chút thì tôi cảm thấy cũng hoàn toàn hài lòng, tôi không thấy có vấn đề gì cả. Bởi vì thực sự ra là tôi thấy cái chất lượng camera của chiếc Mavic 2 Pro này thì nó cũng 1/9/10 so với Phantom 4 Pro, nó không thua nhiều đâu. Thế thì qua cái thời gian bay thử mấy tuần vừa rồi ấy, những cái nhận xét của tôi với chiếc Mavic 2 Pro này nhìn chung là rất là tích cực. Tôi cảm thấy đây là một cái sản phẩm rất là đáng tiền, và tôi cảm thấy hài lòng vì đã mua nó. Và trước hết tôi nghĩ là chúng ta hãy nói về những cái điểm mà tôi cảm thấy không hài lòng ở chiếc Mavic 2 Pro này đi. Bởi vì những điều không hài lòng thì tôi thấy là nó rất là ít, và chúng ta sẽ nhanh thôi. Thì cái điểm tôi không thấy hài lòng thứ nhất của chiếc Mavic 2 Pro này, đó là cái này thì áp dụng chung cho các sản phẩm của DJI, không riêng gì là cái sản phẩm này. Đó là cái việc mà DJI đôi khi là trong quá trình phát triển sản phẩm, họ tỏ ra là cẩu thả trong cái khâu beta test. Thế nên là đôi khi cái sản phẩm họ đưa ra ấy, họ không test hết các cái lỗi của nó, cái lỗi trong khâu thiết kế, khâu sản xuất. Nên là đôi khi là sau một thời gian khi mà ra mắt, bắt đầu người dùng thấy có những cái lỗi, người dùng phản ánh lại, thì DJI bắt đầu sửa lỗi, đưa ra các cái cập nhật phần cứng, sửa lỗi trong các cái phiên bản sau. Những cái cập nhật rất là nhỏ mà đôi khi là DJI không nói với người sử dụng. Vì vậy là vẫn là chiếc Mavic Pro đó, nhưng cái đợt sản xuất đầu thì nó có một cái thiết kế, đợt sản xuất sau đó thì họ lại đưa ra một cái thiết kế khác, nhỏ hơn, có những cái thay đổi rất là nhỏ mà người dùng nếu mà nhìn bên ngoài thì không thể nhận biết được, nhưng thực tế là họ đã có thay đổi để
phản hồi lại những cái lỗi có ban đầu từ cái khâu thiết kế. Ví dụ như ở một cái ví dụ tiêu biểu của việc này đó là cái chiếc Phantom 3. Phantom 3 thì thời gian đầu khi mà ra mắt thì nó cái yaw moto ở chỗ gimbal ấy, cái moto trục yaw nó làm cái thiết kế khác. Nhưng thời gian sau đó khi mà DJI phát hiện ra là cái yaw moto đó nó thường xuyên bị kẹt, nó thường xuyên bị lệch trục, thì họ đã chuyển sang một cái thiết kế khác và họ không nói gì với người tiêu dùng cả. Họ mặc định coi như đó vẫn là chiếc Phantom 3 Pro, nhưng mà nếu mà bạn mua cái motor mới, bạn thay vào cái motor cũ thì sẽ không được. Thế thì tất nhiên là những người mua sau thì sẽ được hưởng lợi, trong khi đó những người mua trước thì lại coi như trở thành beta tester cho DJI. Đó cũng là lý do nếu như mà các bạn muốn mua drone của DJI thì nên chờ cái thời gian 3 tháng đến 6 tháng để cho DJI fix hết những cái lỗi đó đi. Còn chúng ta không tội gì làm chuột bạch cho DJI cả. Tôi nghĩ là như vậy. Đối với tôi thì tôi rất là nóng ruột và tôi đã lấy ngay chiếc Mavic 2 Pro này ở thời gian đầu. Thế thì cá nhân tôi nghĩ tôi rất là may mắn bởi vì tôi không dính bất kỳ một lỗi nào của chiếc Mavic 2 Pro này cả. Thế nhưng mà trên mạng thì có một loạt những cái topic của các bạn Tây ấy, than phiền về việc là cái chỗ gimbal này nó dán bằng keo và nó bị, không biết là nó bị làm sao, nhưng có một số máy không rơi dụng gì cả mà tự cái gimbal nó bong keo. Đây là gimbal đi một đằng, camera đi một nẻo. Thế thứ hai nữa là có một số bạn than phiền về cái việc là cái drone nó đang bay, con Mavic 2 Pro đang bay, tự nhiên báo quá nhiệt CPU xong là rơi đánh bịch cái, chả báo gì cả, rơi đánh bịch cái luôn. Thì rất may là tôi cũng không gặp những trường hợp đó. Tôi không, từ hôm bay là tôi chưa thấy hôm nào nó báo quá nhiệt cả. Tôi bay khá là nhiều, bay được mấy chục lần rồi, nhưng tôi chưa thấy có vấn đề gì xảy ra trong cái quá trình đó cả. Thế thì tôi nghĩ là có thể tôi trúng xổ số độc đắc nên là tôi không dính. Thế nhưng nếu các bạn mua drone của DJI thì tôi có lời khuyên là các bạn hãy chờ cho nó 3 đến 6 tháng sau khi ra mắt để cho DJI fix hết những cái lỗi do người dùng phản hồi đi, thì chúng ta sẽ được an tâm hơn rất là nhiều. Và thêm một cái điểm nữa mà tôi cảm thấy không hài lòng ở chiếc Mavic 2 Pro này, đó là nó cắt bỏ rất là nhiều những cái tính năng bay thông minh ở trên chiếc Mavic Pro và những cái sản phẩm trước đó của DJI. Một số trong số đó thì tôi sử dụng rất là nhiều. Ví dụ như là nó cắt bỏ mất cái home lock và course lock, là hai cái tính năng tôi sử dụng rất là nhiều khi mà tôi quay. Mặc dù là những cái tính nó có bổ sung, DJI có bổ sung những cái tính năng update track, cũng có thể phần nào bù đắp được cho sự thiếu hụt của hai tính năng đó. Thế nhưng mà tôi vẫn mong rằng là DJI có thể trong các cái firmware tiếp theo có thể bổ sung lại các cái tính năng home lock và course lock ở trên chiếc Mavic 2 Pro để cái việc sử dụng nó được tốt hơn. Tôi thì tôi rất thích cái hai tính năng đó. Cái điểm nữa mà tôi cũng ở trong cái tính năng thông minh đó là họ cũng cắt bỏ mất cái tính năng gesture. Thì thật ra thì cái này thì tôi cũng chẳng dùng đâu, nhưng mà tôi nghĩ là hiện tại tôi vẫn đang mong chờ là DJI sẽ cải tiến dần cái tính năng gesture, tức là cái tính năng mà chúng ta điều khiển drone bằng cử chỉ đấy, không cần dùng điều khiển đấy. Thì trước đây trên chiếc Spark thì nó rất là dở, chẳng dùng được. Lên chiếc Mavic Pro nó cải thiện một chút, thế nên là tôi cũng từng hy vọng là khi lên chiếc Mavic 2 Pro thì DJI sẽ lại một lần nữa cải tiến cái tính năng gesture và chúng ta có thể hy vọng vào một ngày nào đó chúng ta hoàn toàn có thể bỏ cái điều khiển đi và điều khiển tất cả bằng cử chỉ. Thế nhưng mà rất tiếc là đến thời điểm hiện tại mà nói thì DJI đã không đưa cái gesture lên trên chiếc Mavic 2 Pro. Không biết là họ không có đủ thời gian hay là họ cảm thấy là cái tính năng này nó không cần thiết ở trên một cái sản phẩm như Mavic 2 Pro nên họ quyết định họ không đưa nó lên. Thế thì tôi hy vọng rằng là có thể trong một thời gian tới sau này thì DJI họ sẽ đưa cái tính năng gesture lên trên chiếc Mavic 2 Pro này. Và đó là những cái tôi cảm thấy là không hài lòng về chiếc Mavic 2 Pro này. Thế còn bây giờ chúng ta sẽ nói về những cái điểm mà tôi cảm thấy hài lòng về chiếc Mavic 2 Pro này mà tôi nghĩ là nó xứng đáng cái đồng tiền bát gạo. Giá nó không hề rẻ, bỏ ra chiếc drone 40 mấy triệu cả Flymore combo để mua một chiếc drone thì theo tôi nghĩ là Mavic 2 Pro hoàn toàn xứng đáng với cái giá tiền của mình. Cái điểm đầu tiên tôi cảm thấy hài lòng nhất về chiếc Mavic 2 Pro này, ngoài cái chất lượng camera nhé, chất lượng camera thì tôi đã nói ở các cái bài trước và tôi sẽ không nói lại clip này nữa. Cái điểm tôi thấy hài lòng nhất đó là cái chất lượng kết nối của Mavic 2 Pro rất là ổn định. Các bạn có thể xem ở trong cái clip mà tôi để link ở phía dưới description đây.
tôi bay chiếc Phantom 4 Pro cũng khá là lâu rồi, và tôi thấy rằng là chất lượng kết nối nhìn chung tôi cũng không có gì phàn nàn về chất lượng kết nối sóng sánh của Phantom 4 Pro cả. Tuy nhiên là khi mà sang chiếc Mavic 2 Pro này thì tôi cảm thấy là chất lượng live view, chất lượng sóng, chất lượng kết nối của cái Mavic 2 Pro này nó ổn định và nó tốt hơn chiếc Phantom 4 Pro rất là nhiều. Ở những cái vị trí mà tôi bay Phantom 4 Pro nó khoảng 1 cây, 1 cây 2 đã mất sóng thì tôi có thể bay Mavic Pro, Mavic 2 Pro với cái khoảng cách lên tới là 3 cây, thậm chí 3 cây rưỡi, 4 cây mà hoàn toàn không gặp bất kỳ vấn đề gì về sóng cả, không rớt một khung hình nào, và chất lượng live view vẫn là 1080p rất là nét, rất là đẹp. Đó là một trong những yếu tố mà tôi cảm thấy là rất thỏa mãn, rất hài lòng với Mavic 2 Pro. Thêm một điểm nữa mà tôi cảm thấy hài lòng với Mavic 2 Pro đó là các cái hệ thống tính năng thông minh của nó. Các cái tính năng thông minh này thì một trong những cái tính năng thông minh, bay thông minh mà tôi sử dụng nhiều nhất trong những ngày qua đó là cái tính năng bay Hyperlapse. Thì bình thường thì khi mà sử dụng các cái drone khác, ví dụ như Phantom 4 Pro để quay Hyperlapse thì cái thời gian setup, cái thời gian mà sử dụng để bỏ ra để setup cái đường bay này, rồi chọn khung hình này, rồi các thứ, đôi khi là nó rất là mất thời gian. Và cái khung cảnh đôi khi mà tại vì là cái drone ấy, khi mà quay Hyperlapse thì nó chụp từng bức xong nó ghép lại, nên đôi khi là nhìn từng bức ảnh thì chúng ta không thể có được cái nhìn tổng thể về cái khung hình Hyperlapse hiện tại nó đang như thế nào, cái bố cục của nó như thế nào, cái chuyển động của nó như thế nào. Vì vậy là đôi khi chụp xong rồi, chiếc Phantom 4 Pro chụp xong rồi về đến lúc ghép lại thì lại thấy nó bị lệch chủ thể, rồi nó cái cảnh vật của nó nhìn chung là nó không ổn về bố cục, thì không biết làm cách nào cả, bởi vì lúc đã về nhà rồi không thể nào quay trở lại để bay được cái thời điểm đó nữa. Thế thì cái chiếc Mavic 2 Pro này thì ngoài việc là nó lưu file RAW lại, lưu file ảnh chụp tĩnh lại để chúng ta về chúng nó ghép trên máy, thì nó còn dựng một cái đoạn video 1080p và cho chúng ta coi như một cái cách preview trước về cái hình ảnh của cái file đó, về chúng ta biết được cái sơ bộ về cái góc nhìn, về cái bố cục của khung hình. Nếu như mà cảm thấy ưng ý thì chúng ta có thể về, còn nếu không thì chúng ta có thể tiếp tục chúng ta xóa đi, chúng ta quay lại một cái đoạn khác. Tôi cho rằng đó là một cái tính năng rất tuyệt vời của Mavic 2 Pro ở trên cái tính năng Hyperlapse. Thứ hai nữa là tôi cảm nhận rằng là khi mà sử dụng cái tính năng Hyperlapse thì có vẻ như là DJI sử dụng cả những cái camera chống va chạm rồi những cái camera trước này để ổn định đường bay, thì khiến cho cái footage của cái Hyperlapse, tính năng Hyperlapse nó ổn định hơn, nó không bị dập dềnh lên xuống, rồi nó không bị có những cái khung hình lỗi. Thì ở trên chiếc Phantom 4 Pro thì khi mà chúng ta setup đường bay thì tôi thường hay bay bằng Litchi, và bay bằng cái tính năng waypoint của Litchi. Thì bay như vậy thì nhìn chung là cái bố cục thường không được như ý, và thứ hai nữa là do chỉ bay bằng GPS nên là cái khung hình nó không ổn định, nó thường hay bị rung lắc, nói chung là nó không ổn định. Thế thì tôi nghĩ rằng là chỉ riêng với cái tính năng Hyperlapse này đã là có thể là một cái tính năng để tôi ra quyết định mua cái chiếc mua cái chiếc Mavic 2 Pro này rồi. Thì chưa kể các tính năng khác nữa, chưa kể đến sự gọn nhẹ của nó. Nếu chỉ cần riêng một chiếc Phantom 4 Pro mà có cái tính năng Hyperlapse tốt như vậy thì tôi đã cảm thấy là tôi có thể sẵn sàng xỉa hầu bao để tôi mua cái chiếc Phantom 4 Pro, có thể là V3 mà có Hyperlapse. Chưa kể đến việc là cái Mavic 2 Pro nó lại còn gọn nhẹ nữa. Thế thì cái tính năng thứ hai ở trong cái chế độ bay thông minh mà tôi cảm thấy rất là thích đó là cái tính năng Active Track. Thì ngày xưa thì cái Active Track của trên chiếc Phantom 4 Pro cũng rất là tốt rồi, thế nhưng mà lên Mavic 2 Pro thì nó còn tốt hơn, đó là nó có cái chống va chạm ở sườn bên này. Thật ra thì tôi cũng chưa thử cái tính năng chống va chạm này ở trên sườn bên này liệu nó hoạt động như thế nào. Thế nhưng mà tôi nghĩ rằng là có thêm một cái cảm biến chống va chạm ở hai bên sườn thì nó cũng giúp chúng ta phần nào an tâm hơn. Thế thì Phantom 4 Pro cũng có cái cảm biến chống va chạm bên sườn, nhưng mà nó lại không hoạt động trong chế độ Active Track. Trong khi đó cái cảm biến bên sườn của chiếc Mavic 2 Pro này thì có hoạt động ở trong cái chế độ Active Track, thì giúp chúng ta có thể rời mắt khỏi điều khiển và tập trung hơn vào việc là lái xe hoặc là gì đó, tóm lại những cái việc mà chúng ta làm khi mà chiếc drone bay Active Track theo chúng ta. Một cái điểm thứ ba nữa mà tôi cảm thấy rất là hài lòng về chiếc Mavic 2 Pro này
đó là cái bên cạnh cái việc là kích thước này, độ nhỏ gọn này, rồi cái tính năng bay thông minh cũng như là song sánh, thì một cái điểm nữa mà tôi cảm thấy rất là hài lòng với chiếc Mavic 2 Pro này, đó là cái độ ồn của máy bay. Thế thì cái chiếc Phantom 4 Pro tôi thay cái cánh bản V2 bản low noise vào, bay nó cũng đã khá là êm rồi, nhưng mà thực sự là khi mà quay sang chiếc Mavic 2 Pro này thì tôi phải ngạc nhiên, trầm trồ ngạc nhiên vì cái độ yên lặng của nó. Thực sự là tôi cũng chưa đo một cách chính xác, thế nhưng mà cái con Mavic 2 Pro này là một trong những cái drone tĩnh nhất, tức là nó êm nhất, bay êm nhất mà tôi từng sử dụng. Thậm chí có khi bay cách trên đầu chúng ta 20-30 mét, có khi cũng không nghe thấy tiếng mấy đâu, chỉ nghe u rất là nhỏ thôi, rất là phù hợp cho những ai mà nhất là trong cái điều kiện hoàn cảnh đến thời điểm hiện tại drone đang bị cấm rất là gắt gao, thì chúng ta bay một cái drone nó ít ồn ào, ít gây chú ý thì có lẽ là nó cũng sẽ an toàn hơn. Tôi hy vọng là như vậy. Vâng, và trên đây là những cái đánh giá của tôi về chiếc DJI Mavic 2 Pro. Tôi cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu các bạn thích clip này của tôi thì xin hãy like, subscribe channel YouTube của tôi. Và hẹn gặp lại các bạn trong một ngày gần đây. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại.